thái và yên tĩnh. Thay mặt ban tổ chức lễ cưới của khách sạn Cầu An, trân trọng kính mời các vị khách quý của đồng bào phòng cưới. Xin kính mời quý vị vào trong phòng cưới. Ít phút nữa lễ thành hôn của Liên Thành Thái và yên tĩnh có thể được bắt đầu.